Ok, xin chào các bạn. Thì lâu lâu tối tâm sự một chút thôi. Các bạn thấy cái lệnh Australia của mình không? Cái này thì mình thử các bạn. Bởi vì thằng Australia này nó đang có một cái xu hướng hồi, nó đi về dùng MA9 của thằng đây. Nhưng mà theo mình thì mình thường mình sẽ trade ở những cái vùng mà 21 thôi các bạn. Mọi người thì tùy trường phái thôi. Nếu chúng ta đã nói là IMA là những đường cản động, thì những cái vùng này là những vùng cản ha. Như các bạn thấy ở quá khứ nó cũng như vậy thôi ha. Nó về đây nó cản, và đây nó cũng có cản, ở đây nó cũng cản, nhưng mà cản chỗ nào thôi. Thì trong một cái trend như vậy thì những cái đường MA lớn á, nó sẽ có những cái cản mạnh hơn. Thì trong đây thì mình dùng đường IMA 21, thì theo kinh nghiệm thì mình thấy là về đây thì nó cũng có khả năng nó sẽ quay đầu ha. Thực sự đã có rồi ha, nhìn rất là nhiều ha. Thì bình thường mình sẽ vào ở những điểm MA21 thôi. Khi mà nó không về thì mình hụt kèo, chấp nhận hụt kèo rồi mình chơi cọc khác ha. Đấy. Khi nó về nó có một cái dấu hiệu đảo chiều thì mình sẽ vào. Có khi các bạn thấy có khi nó đục rất là ghê, nó rác lên MA21 của đây và nó đi một khoảng rất là xa. Nếu mà mình nhìn ở H1 thì chúng ta nghĩ ở đây đoạn này sẽ là uptrend, chúng ta buy. Mà khi ta buy rồi thì sao? Nó đi một tuần giảm luôn, nó giảm liên tục luôn. Vì vậy thì những chỗ này thì mình sẽ tìm khi mà nó rút vào rồi thì mình phải tìm lại những khung lớn hơn, những cái vùng cản lớn hơn, ở khung lớn hơn. Ví dụ như ở đây mình nhìn là khung quýt, mà thấy không, nó về IMA 21 của khung tuần đấy. Thì khi mà giá đi thì chúng ta, nếu mà nó đã vượt qua những cái biên chúng ta vẽ ở những khung chúng ta hay xem á, như khung đây, thì chúng ta phải nhìn là những khung lớn hơn của nó là khung quýt và khung tháng. Có nhiều bạn hỏi mình là tại sao mình nhìn khung lớn quá vậy. Thì cái đó là do cái kinh nghiệm của mình thôi. Mình nhìn khung lớn rất là lớn, nhưng mà mình trade ở khung H1, chứ không phải là mình trade ở H1 thì mình nhìn H4 ở đây thôi. Nếu như vậy thì mình nhìn không thấy rõ bức tranh giá nó sẽ đi về đâu, giá nó liệu nó có xác nhận đúng cái trend không. Như con Australia này các bạn thấy là nó đang như vậy đúng không. Đấy, thì mình ốm lệnh thôi, bởi vì mình coi như là mình chơi mõm đấy cho con cái lệnh này, bởi vì mình thấy nó về MA9 chưa đủ mạnh. Như tuần rồi là cặp bán Anh, giá rất như mạnh, rất là mạnh luôn. Mình đã có một cái điểm vào ở đây, mình không vào, mình vào ở cặp khác, nhưng mà mình cũng đoán được là nó sẽ có một cái sự đảo chiều. Đây các bạn thấy đóng đến thứ 6 và nó có một cái lực đạp xuống liền, bởi vì nó về cái vùng IMA 21 của khung tuần. Mình nói ví dụ nếu mà khung tuần các bạn lại thấy nó có một cái đường đóng mạnh như vậy đi, hoặc là đóng như thế này, thì mình nghĩ mà nó đảo chiều thì mình tin chắc là ở đâu đó ở những cái khung lớn hơn nó sẽ có một cái đường để hỗ trợ nó. Ở đây không có, hơi sẽ lớn hơn nữa, không có luôn, bởi vì là nó đây như mọi người dùng đá sành đúng không. Nhưng mà ở đây nếu mà mình đã nhìn khung quá lớn như vậy mà mình không thấy một cái đường hỗ trợ nào hết á, thì tốt nhất là mình đừng nên đi theo nữa. Bởi vì một nguyên tắc của mình là mình tìm cái vùng cản theo đường IMA để mình đánh. Khi mà có dấu hiệu đảo chiều mình sẽ đánh đảo chiều lại. Tuy nhiên mình vẫn muốn đảo chiều để bằng cách là nó sẽ thuận lại cái xu hướng của mình, nó vẫn có một cái xu hướng thuận lại. Nó thì hơi rối. Ví dụ như con GU đi ha, thì ở đây giá đây đã rách ra khỏi IMA, và mình nghĩ có thể nó sẽ về một cái IMA mới của thằng khung tuần. Bởi vì nhìn ở đây chúng ta sẽ thấy là chắc chắn là khung tuần nó sẽ đã giảm rồi, nó đã giảm rồi đúng không. Thì về đây thì nếu mà giá nó về đây có một cái vùng cản ở đây,
thì mình sẽ đợi một cái lệnh, một cái tín hiệu đảo chiều để nó đi về. Thì đây là những cái ý tưởng mình trade thôi, mình mới hình thành nó thôi, nó chưa có gọi là vài năm kinh nghiệm, nó chỉ với vài tháng thôi. Mình chỉ nói sơ với các bạn thôi, mình không phải dám là nhận là thầy hay đi dạy ai hết, nhưng mà mình vừa có kiếm được tiền từ cái phương pháp này. Mỗi người có một phương pháp riêng các bạn. Khi các bạn đi học một ai đó hay là đi học ở trên mạng YouTube á, thì họ sẽ dạy cho các bạn những cái phương pháp chung chung thôi. Những phương pháp này thì hầu như ai cũng biết, ai cũng xem được, nhưng mà không phải ai cũng kiếm tiền được từ phương pháp đó. Nó sẽ phụ thuộc vào cái độ lì, cái độ kiên trì các bạn đầu tư cho phương pháp đó, cái thời gian các bạn đầu tư thời gian cho phương pháp đó, và các bạn luyện nhuần nhuyễn nó, và chúng ta sẽ thấy được có những cái biến tướng, những cái hình thái, những cái biến số khi mà thị trường nó di chuyển. Bởi vì thật sự nói, nếu lý thuyết suông là nói là giá về IMA sẽ có, đây là một cái đường trung bình, đường trung bình lý thừa, và nó là một đường cản động, nhưng mà có những lúc nó đâu có cản gì đâu các bạn. Nếu mà mình đặt limit ở đây mà mình chờ thì mình rất là xa, đúng không? Và không biết là nó có đảo chiều hay không. Mình có thể gọi là xét cấu trúc gì đó, nhưng mà nếu mà xét nhiều quá, nếu mà xét cấu trúc thì ok, nhưng mà các bạn cũng vẫn phải luyện. Có nghĩa là dùng chỉ báo là IMA thì các bạn phải luyện nhuần nhuyễn với nó rất là nhiều. Xong rồi các bạn lại phải luyện thêm một cái reaction, ví dụ vậy, thì các bạn cũng phải luyện nhuần nhuyễn cái reaction đó, thì để hai cái kết hợp lại với nhau. Có nghĩa là một bên là chỉ báo nhuần nhuyễn, giống như gọi là luyện giỏi, phải đạt được cái thành tựu nào đó rồi mới tìm một cái phương pháp mới là reaction, là cấu trúc thị trường, và cũng phải luyện cái này hoặc là nhuần nhuyễn luôn rồi. Thì mỗi một cái phương pháp nó đều có một cái ưu và nhược điểm khác nhau. Vì vậy khi mà hai cái đã luyện thuần thục hết rồi thì nó gáp vào nhau mới chơi được. Mình bị rất là nhiều lần luôn là mình tại vì mình học bài bản reaction rồi, nhưng mà mình đánh không được, bởi vì mình đánh không có nhuần nhuyễn reaction. Xong rồi mình lại đi tìm một phương pháp mới mình đánh, xong rồi phương pháp đó vẫn chưa thuần thục, cái mình đánh thua, và mình nói là cái chỉ báo này nó có điểm yếu nên là tôi phải cần thêm một cái reaction gáp vô. Rốt cuộc là không có cái nào mạnh hết, cái này cũng mới lỡ dở, và cái chỉ báo cũng lỡ dở, cái reaction cũng lỡ dở luôn, hai cái gáp vào nhau làm cho mình lọt luôn, và nó rất là nguy hiểm, và mình cũng bị rất là nhiều lần như vậy rồi. Do đó thì khi mà mình chơi một chỉ IMA thôi, và mình thấy nội một cái IMA thôi, nó có rất là nhiều chiêu thức trong đó, nó có rất là nhiều cái biến thể. Những cái lúc mà nó uốn lượn như vậy các bạn thấy như thằng đây vậy thôi ha, nhưng mà trong đây nó có rất là nhiều biến trong đây đối với thằng H1. Chưa kể là cái chỗ này nó nằm ở trong một cái chain tăng thì như thế nào, cái khúc này nó nằm ở trước đó là một chain giảm thì nó sẽ như thế nào, và trong cái hàng này trước đó là một cái chain tuần hoặc chain tháng nó có sideways gì không nữa, thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái hàng này nữa, chứ không phải là chỉ nhìn ở góc độ là chúng ta chỉ thấy là ở backtest ở trong cái khung này rồi chúng ta cứ thế rồi chúng ta vào, rồi những cái lúc sau chúng ta lại nói là cái hình thế này, cái khung như thế này quay một cái chỗ khác thì tôi lại vào y chang vậy. Nó không đúng đâu các bạn, nó không có đúng đâu, và mình đã thấy nhiều luôn. Nên là chỉ có đánh nhiều lệnh ở lâu với thị trường thì chúng ta mới thấy hết được tất cả những cái biến thể khi mà một cái phương pháp mình áp dụng vào á. Ngay cả bây giờ nha, mình đã viết một cái kịch bản cho mình luôn á, là nó tới 7 đến 8 kịch bản. Khi mà những cái đường MA này nó có cho mình tín hiệu, mình có tới 7-8 kịch bản cho nó, tức là khi nào như thế nào thì tôi sẽ làm gì, hành động tiếp theo. Và thành ra là nó không đơn giản là cứ thấy là đường về đây là chúng ta bay đâu các bạn. Nó không đơn giản là như vậy, nó có nhiều kịch bản. Và cái tín hiệu khi mà nó xuất hiện rồi, nó còn ví dụ như là nó ví dụ như tín hiệu xuất hiện ở chỗ này, ở cái đoạn này của đây nó khác, rồi ở chỗ này là cái khác, đó là một cái quá trình nó khác rồi, đúng không? Nó giảm xuống rồi 3 cây xuống rồi, xong lại đi lên. Đấy. Mà giả sử nó không có tín hiệu thì sao?
Thật sự nó không có tín hiệu trong những chỗ này sao, những khung H1 á, không có tín hiệu chỗ này sao, chỗ này nè, đấy. Và nếu chỗ này có cái tín hiệu vào đi, nhưng mà nó quét cái gâu vậy, nó lại là stop hunt. Đấy. Rồi. Thành ra là mình luôn luôn nói với mọi người là phương pháp nào cũng được, mình phải đánh với phương pháp đó nhiều vào. Tối thiểu là phải nửa năm. Tối thiểu phải nửa năm. Nếu mà mình đánh nhiều lệnh hơn thì có thể rút ngắn thời gian lại. Còn đối với ai mà chơi mà thời gian không nhiều và đánh ít đó, thì nó càng kéo dài hơn nữa. Ở đây mình không nói là mình chưa nhắc đến scalping hay là swing, mà mình đang nói là mình phải nhìn biểu đồ nhiều để mình thấy được có nhiều hình thái khác nhau để mình có những cái kịch bản phù hợp với nó. Thì đối với trading này nó là một cái nghề, nên là như chúng ta đi học đại học đi, thì nói là học đại học 4 năm để có một cái nghề ra trường, nhưng thực sự cái học không phải đâu. Mình học 4 năm đại học thì hết 2 năm là đại cương rồi, 2 năm tiếp theo mới là học về cái chuyên ngành của mình học. Nhưng mà học chuyên ngành xong rồi tới hồi đi làm cũng không có áp dụng được, cũng vẫn phải có những cái kỹ năng mềm, rồi chưa kể là ngoại ngữ. Rồi xong rồi ra trường lại còn phải đào tạo thêm một hai vài tháng nữa rồi mới được làm việc. Giống như mình hồi xưa mình làm ngân hàng là thử việc 2 tháng, rồi bắt đầu là ký hợp đồng 1 năm, ký hợp đồng 3 năm và ký hợp đồng vô thời hạn. Thành ra là mất tới vài năm ở trong ngân hàng, thì lúc đó mình mới có được cái gọi là cái thẩm quyền, hoặc là nói gọi là một cái chức vụ, nó không phải là lãnh đạo nhưng mà một cái level mới để có thể toàn quyền làm mọi việc, những tính năng của ngân hàng, những sản phẩm của ngân hàng có thể làm hết được. Và khi mà làm hết được rồi còn phải trao vào kinh nghiệm nữa, mới thuần thục nó, rồi mới hành nghề. Vậy thì để thành một cái nghề thôi, mình nói một nghề ngân hàng thôi, là một nghề chuyên đi bán hàng là nhiều các bạn, thì mất cũng đã là 2 đến 3 năm cho cái việc rồi trải nghiệm cái nghề đó, rồi học cái nghề đó nữa, học cái ngành, học đại học của ngành đó nữa. Như vậy thì mất rất là nhiều thời gian. Còn cái trading này mà chúng ta vào thị trường rồi đi học vài cái video trên YouTube, rồi chúng ta backtest rồi lại là thấy ăn, rồi chúng ta đã vào trong vài tháng để kiếm được tiền từ thị trường, thì thật sự là rất là khó. Chưa kể là đâu phải ai đi học trading cũng phục vụ cho trade forex đâu. Có rất là nhiều bạn là chủ yếu lên xem những cái thầy thợ ở trên YouTube, những người đó là những người trading forex, nhưng mà các bạn áp dụng phương pháp đó lại qua bên coi và chứng khoán. Thật sự coi và chứng khoán là những cái thị trường đặc thù hơn nữa. Ví dụ như thằng coi ấy, thì nó có, thật sự là ở Việt Nam đi thì pháp luật là chưa có công nhận nó là vùng xám. Chứng khoán thì nó có pháp luật bảo hộ, tuy nhiên là những cái gọi là cái volume và cái thanh khoản của thị trường chứng khoán Việt Nam thì nó cũng có hạn chế thôi. Thành ra là có những vấn đề gọi là làm giá hay là để lên để xuống, rồi chưa kể là gom hàng. Bởi vì những công ty mà với quy mô là chục ngàn tỷ thì chỉ cần một nhóm người nó nắm khoảng là 1-2 ngàn tỷ, nó kêu gọi theo một cái nhóm, là chưa kể là KOL rồi KOC gọi nhau nữa, thì họ chỉ cần khoảng vài ngàn tỷ thôi là có thể là đưa giá lên xuống 5 đến 10% rồi, chưa kể là nó đi theo tin tức của thị trường nữa, đẩy rất là ghê. Và cái đối với thằng coi thì nó còn khác nữa, là còn có chuyện gọi là chủ dự án có những cái chiêu trò của họ nữa. Và coi thì là không có sản phẩm, là không có niềm tin hay kiểu gọi là sở hữu một cái gì đó của công ty cả. Vậy thì cái cuộc chơi này nó đã khác được khi mà mình áp dụng phương pháp phân tích kỹ thuật đem vào coi là đã sai một cái môi trường rồi. Rồi các bạn hay nói là tôi áp dụng phương pháp phân tích cơ bản cho coi, nhưng thật sự ra những cái người đó hầu như họ không phải là trader, họ chủ yếu cũng vẫn là một cái người gọi là đầu tư dự án cho dự án đó, và họ coi đó là họ cũng coi thật sự họ nói là xổ số.
chứ không không phải là một cái gọi là đầu tư bền vững. Có nghĩa là họ lướt thôi, họ canh một cái dự án là ra theo trend, rồi họ mua, rồi họ ước x10 x20 xong rồi thôi. Chứ thật sự ra là sản phẩm của Coin đến hiện tại thì nó cũng chưa có áp dụng nhiều, mặc dù các hội thảo, các KOL, KOC họ nói là phát triển công nghệ. Thật sự ra luôn là những cái công nghệ đó nó không có gì đặc biệt hết các bạn. Nó cũng quay quanh vấn đề là bảo mật, rồi quay quanh vấn đề là minh bạch về cái chỉ số lệnh hay là những cái giao dịch thôi, cũng đâu có gì đâu. Cứ nói là nào trên công nghệ, thật sự ra mấy ông đi tham dự mấy chương trình đó, chủ yếu là lên chém gió thôi, chứ cũng chả có công nghệ gì hết á. Mấy ông đó hầu như là những người CMO rồi kia lên nói chuyện thôi, còn những người phía sau dev phía sau là những người đó, họ là những người am hiểu nhất. Và thật sự ra luôn cái ngành blockchain là cũng chưa có gọi là đào tạo chính quy luôn, chúng gọi là tự học với nhau thôi, thầy chỉ nhau, trò chỉ nhau qua lại, rồi tự mò ra, rồi tự vẽ ra dự án. Rồi cái việc mà cái đồng blockchain đó hay là cái đồng contract đó có code như thế nào thì cũng cho những người IT đó họ nắm thôi. Rồi họ đẻ ra những cái gọi là kiểm toán contract của những cái đồng coin đó. Thực sự ra thì nó cũng là dịch vụ bổ trợ thôi cho những cái đồng coin đó thôi, chứ cũng chả có cái gọi là đảm bảo cho cái người mua là tiền không mất hay là thu lỗ hết, nó cũng không có ý nghĩa gì hết. Vậy thì chúng ta phải nên nhìn nhận là mặc dù chúng ta thấy là một cái video vài trăm ngàn view của một cái anh nào đó dạy một phương pháp trade gì đó hiệu quả, nhưng thật sự ra cái số lượng view đó hầu như là người ta đem về để chơi coin hay là chơi chứng khoán là nhiều, chứ không có thuần là chơi forex. Mặc dù cái người làm video là họ đang chơi forex, nhưng mà do là bên coin hay bên chứng khoán nó có biểu đồ và cũng có phân tích chỉ báo như vậy, thì ra là những người đó họ đem vào họ chơi, chứ họ không chơi forex đâu các bạn. Bởi vì forex á, đánh theo tỷ lệ R 1312 đồ á, đánh vậy rồi kêu là phải quản trị vốn rồi 1-2% á, đánh thì không có phê. Thật sự luôn, nếu mà đánh như vậy á, như những người thầy họ nói là những người pro forex đi nữa thì họ đánh là 10-20% một tháng là kinh lắm rồi. Nhưng mà còn mấy anh mà học phương pháp xong rồi đi về đánh future coi, rồi đánh xong rồi phân tích biểu đồ coi rồi vô mua để hold, là mấy anh nó muốn ăn là x10 x20 trong vòng một tháng, hoặc là khi qua ngày hôm sau nữa để bắt đáy bắt đỉnh đánh thôi, là nó đã câu chuyện khác rồi. Như vậy thì gọi là cái công cụ đi bắt cá, nhưng mà rốt cuộc là đem đi đi săn chim. Như vậy thì nó đã thay đổi cái hình thái rồi đấy. Thì mình có thấy là có một cái sự gọi là đang bắt cập hiện tại, bởi vì các bạn thấy là mình thấy những anh nổi tiếng họ đang có những video là cả triệu view, đó là ở Việt Nam thôi nha, chưa kể nước ngoài nha. Trader Việt Nam của mình, mấy anh Việt Nam của mình thì nhiều khi là cũng có xem nước ngoài luôn á. Và mình nghĩ là chắc nếu mà gọi là nhiều như vậy thì trader Việt Nam đi đâu cũng thấy nhau mà một cái cộng đồng đó là khủng khiếp. Nhưng mà thật sự ra là hầu như là họ, ngay cả đồng nghiệp mình hồi xưa vậy, các anh em nó toàn chủ yếu là học phương pháp của mấy ông thầy forex rồi xong mình đem về đi chơi coi là nhiều. Và mình thấy là những người nào mà kiếm tiền từ coi nhiều hầu như là họ đầu tư thôi, họ mua, họ thấy tiềm năng này họ mua và họ để đó. Chứ gọi là trade mà lướt hàng ngày hay lướt hàng tuần thôi thì chỉ có vài anh là siêu nhân thôi là có nha. Trên mạng các bạn thấy có là nhiều anh đó có đó, nhưng mà số đó ít. Và hầu như mấy anh đó không có trade. Những cái người mà show mình thấy nha, những người mà show lên đó thì họ thấy là họ chỉ trade những cái đồng coin anh coi thôi, chứ họ không có trade bitcoin, không có trade bitcoin. Còn những người cao thủ hơn có thể họ trade bitcoin, mình có nghe nói thôi, nhưng mà họ không có show cho người ta thấy. Gọi là mình có nghe một người nói là có một cái chị là đánh là bitcoin, là trade bitcoin đó, là có nghĩa là chỉ đánh spot thôi, nhưng mà chỉ đánh là mua giao dịch hàng ngày là 1-2 bitcoin hàng ngày, cái volume của chị đó đánh như vậy.
thì họ chỉ chơi Bitcoin thôi, không chơi cặp khác. Thì những cầu thủ đó họ không có show ra cho mình thấy, mình không biết. Đó là những người kiếm rất là nhiều tiền từ trade nhưng không có show ra. Đấy. Còn những người mà nói là bỏ 1.000 đô xong rồi một tháng sau ăn được 10.000 đô á, thì thật sự ra là nó là ăn may thôi, hoặc là họ có một cái đường thông tin mật nào đó và họ mua theo một cái dự án nào đó, họ mua theo và họ chốt. Chứ còn mình nói mà mua Bitcoin mà để x10 thì không thể, trừ khi là các bạn chơi future x margin lên thì có thôi, còn mua spot là không thể. Còn nếu mà trade future của thằng Bitcoin thì thôi, nó quét nó xuống rất là khủng khiếp. Những anh mà pro thì hầu như họ khuyên là đánh đòn bẩy là từ 3 đến 5, x3 đến 5 thôi, cũng không có ít nhiều được. Bởi vì ít nhiều thằng Bitcoin nó quét một cái trong vòng 2-3 ngày thôi, nó quét một số một cái là stop loss là cắn hết, vài tỷ đô là thanh khoản hết, thanh lý hết là bình thường, là có hết. Rồi thì nay anh nói thêm chút về chứng khoán thôi. Mình thì không chơi chứng khoán các bạn, nhưng mà mình nhìn lâu mình nhìn về cuộc chơi chứng khoán mình thấy vui vui nên mình tham khảo nhìn chơi cho biết. Thì hôm nay đọc một cái tin là báo là 400.000 tài khoản ngừng giao dịch, 400.000 tài khoản chứng khoán Việt Nam ngừng giao dịch. Thì giống như gọi là các bác dừng cuộc chơi sớm đó. Thì mình thấy được là sao nếu mà mình áp dụng gọi là tăng khung, cứ tăng khung, không thấy cản cứ tăng khung thôi. Mình nói ví dụ như là ở cái tuần 2 tuần trước là thị trường chứng khoán Việt Nam nó đã lao dốc rắc khỏi luôn, rớt luôn, và thấy là quýt đang giảm luôn nhưng mà khi mà mình mở vào cái khung tháng gọi là cái khung 3 tháng này, tại vì chứng khoán nó cũng dài mà các bạn, mình không thể nhìn khung gấp 4 một đâu, nó phải là gấp 4 gấp lần thôi không rét. Bởi vì sao chứng khoán nó không có chạy 24 giờ, chứng khoán nó chỉ có chạy 8 tiếng một ngày thôi, không tới nữa, không tới 9 giờ, không tới không tới đâu, 9 giờ 6-7 tiếng chỉ có 6 tiếng chạy thôi. Vì vậy là mình phải nhìn cái khung khá là lớn, tối thiểu là đây, xong rồi tới quýt rồi mình thì các bạn thấy là ở khung đây thì thấy là nó giảm mạnh rồi đúng không, giảm rồi. Đỉnh đáy đây mình chưa nói nha, tại mình không chơi trường phái này, mình không để ý đỉnh đáy, mình chỉ nhìn đây thôi. Nó đang giảm rồi, nói cho cái đoạn này nó giảm rồi, rồi nó hồi này, mình không biết sao nó hồi thôi. Nhưng mà mình nhìn, nếu mà mình số câu trả lời cho các bạn đó là nhìn ở quýt thì cũng không có thấy, ở khung tuần không có thấy, nhưng mà nhìn ở khung 3 tháng các bạn thấy không, nó có một cái độ rút râu, nó rút râu tại vì nó có một cái vùng cản ở cái đường IMA 21 của 3 tháng của cái điều thị 3 tháng các bạn, và rút râu. Thì hiện tại cái nến này nó cũng là chưa đóng, còn 1 tháng, gần 2 tháng nó đóng. Và các bạn thấy là ở cái vùng này nó đã có 3 tháng trước, 1 năm trước nó đã nằm rồi, nó không có gì kinh khủng hết đó, nó không có gì là kinh khủng hết, bởi vì bây giờ nó còn tốt hơn là cách đây hồi tháng 10 2022. Lúc này là dịch cũng bớt rồi, cái tháng 20 nè, năm 20 nè, là bắt đầu dịch, nó bắt đầu dịch rồi ha, bắt đầu dịch và nhưng mà các bạn thấy không, dịch thì dịch nhưng mà đóng xuống rồi lại quay lên, bởi vì sao, vẫn chưa thoát được cái cây nến này, được cái IMA 21 của 3 tháng. Nếu mà nhìn 6 tháng thì nó hơi rộng các bạn ha, nếu mà nhìn 6 tháng là nó rút gâu luôn. Vậy thì mình muốn nói với các bạn ở đây là gì, khi
những cái thị trường, những cái tài sản nào có giá trị, mình nói ví dụ gọi là có giá trị có thể xác định được, hoặc là có giá trị gọi là không phải, mình nói ở đây là có giá trị ở đây có nghĩa là nó không phải là lừa đảo, nó không phải là một cái ở chung gọi là lừa đảo đi, không gọi là một cái thứ gì đó không phải là lừa đảo, ví dụ như là chứng khoán thì nó không phải là cái gì đó là lừa đảo hết, nó là một cái rất là minh bạch nếu mà nó gọi là một cái tài sản đi, được xác thực, ít ra là nó không có quỵt tiền của mình, rồi mình chẳng qua là mình bị thua lỗ vì nó lên xuống giá thôi, thì nó khi nó quay về những cái vùng giá IMA21 những khung lớn hơn, cái mỏ lớn hơn các bạn, cứ đợi nó về đi, mình thấy mình thấy nó rơi tột dốc, mình thấy là như gần đây nè, nó rơi mãi, nó không về. Chúng ta nên tìm một cái gì đó để dựa dẫm vào, đó chính là những khung lớn hơn. Mình thấy là bây giờ quýt đã lún luôn rồi, vậy thì lên tháng không đỡ được luôn, thì nhìn 3 tháng đây, 3 tháng là cái chỗ này ha. Nếu mà mình thấy giá về ở 1.000 hay là cái vùng này là từ là 1.001 đến 1.000 đó, và nó có một cái dấu hiệu ở đây và nó đi lên, hoặc là ở H4 đi, ví dụ vậy đi, nó vừa H4 này cũng được, H4 đi ha, H4 đi, mình sẽ dùng H1 tại vì nhìn là tới khung tháng thì phải nhìn H4 đi. Các bạn thấy là H4 và đóng lên đây và đóng thành công ha, và đi lên ha, đi được khoảng 100 điểm ha. Đây cũng được lên nè ha, thì vài ngày nữa thôi, nếu mà hàng đây mà nó đóng ok lên nữa thì có thể nói là có một cái đợt sóng lên nhẹ nhẹ đâu đây thì mình mua ở đâu với khúc này là đã có lời rồi. Ở chỗ này bắt được đâu các bạn, cái chỗ này bắt không được đâu, bắt được đâu, bắt sớm hơn, bắt H4 thôi, là bắt ở cái chỗ này khi mà giá rác ra khỏi đường IMA21 của H4. Các bạn thấy không, nó đi xuống là xuống này ha, rác đây là cũng là một cái thôi. Nhưng chỗ này thì nếu mà ở 3 tháng thì nó mới nằm trên đây thôi nếu mà các bạn nhìn đó, đây là mình vẽ bự ra cho bạn coi, nếu mà ở H4 thì chỗ này nó có dấu hiệu lên thôi, nhưng mà mình nhìn ở khung bên đang nằm mút trên đây là nó chưa đụng về cái đường 1080 đây, thì giá xuống đây test một cái rồi á lên, còn chỗ này là 110 rồi, vẫn là chưa ở cái cản lớn. Đây là một cái cản lớn ha, đây là cản lớn, mình tạm gọi đây là cản lớn, đây là cái cản nhỏ, cản yếu rồi, thì chỗ này là có thể vô được. Cái này là mình gọi là các bạn nói sao cũng được, nhìn quá khứ tương lai hay là nhìn biểu đồ gì nói sao cũng được, nhưng mà mình luôn nói với các bạn đầu câu chuyện là mình đâu biết về đây đâu, mình không biết đâu, nhưng mà mình đoán nó sẽ về, có thể nó về được ở những cái đường IMA có khung lớn hơn thôi và đối với cặp GU là mình đoán đúng mà, đâu không sai đâu. Vậy thì nếu mà bạn nói là mình đoán nói hay quá thì sao là không chơi luôn đi, nhưng mà thật sự là không thích, vậy thôi. Mình muốn luyện ở Forex thứ sao Forex nó cho mình một cái gọi là đòn bẩy không tính lãi, có thể là nó ăn hoa hồng của mình, chứng khoán cũng ăn hoa hồng vậy. Nhưng mà chứng khoán nếu mà các bạn đánh đòn bẩy margin, nó thu lãi mình hàng ngày, và lãi cũng cao chứ không có thấp. Và Forex thì nó không có như vậy, mình đánh lệnh 1-2 ngày đó mình thoát ra, nó có chăng tính mình phí qua đêm thôi, nó không có nhiều, và mình tối ưu được chi phí đấy. Thì đây là một trong những cái quan điểm của mình thấy là nó phù hợp với mình thì mình đánh Forex thôi. Còn chứng khoán là mình sẽ
khi mà mình chơi có tiền rồi đó, mình chơi chứng khoán forex có tiền rồi, mình sẽ đem về chứng khoán, mình sẽ mua những cái vùng này ha, mình sẽ không trade, mình sẽ là trở thành là một người nắm giữ dài hạn thôi. Sẵn tiện nói dụ về vấn đề nắm giữ dài hạn, có thể là các bạn hay nghe người ta nói là chứng khoán này phải nắm giữ 5 đến 10 năm mới có hiệu quả. Mọi người hãy nhìn lại những biểu đồ, những cái đồng cổ phiếu theo cái đồ mà 5-10 năm đi, theo của Mỹ đi, thì phải 5 đến 10 năm thì nó mới có đi một cái đường giá tốt, và nó cũng phải chốt lời được giá X10, X20 được. Xin thưa là đúng, không có sai, nhưng mà mình phải mua được cái giá hời. Chơi chứng khoán hay là mua đất nó cũng giống nhau thôi, là mình phải mua được giá đẹp. Còn mà mình mua không được giá đẹp mà mình mơ X2 X3 trong 10 năm tới á, thì khó lắm các bạn. Mình nói ví dụ như là nếu mà mình nhắm mắt mua ở chúng ta mua ở giai đoạn này đi, thì chúng ta mất 1 năm chưa, 1 năm xa bờ, không biết là nó có lên nữa hay không, hay là mất vài năm nữa chúng ta mới về bờ, rồi sau đó chúng ta mới đi đến cái đoạn là dương, rồi tăng để gọi là X2 X3 vô. Vậy thì cái khó nhất là phải đợi mua được những cái chỗ này, nói ví dụ như vậy. Đấy, những cái chỗ này thì phải học và tích được kiến thức để mua, chứ đừng có nghe người ta nói là đi mua chứng khoán là phải nắm giữ dài hạn, rồi bắt đầu là hành demand hand luôn, mua đâu chỗ này đi là demand hand luôn, cái gì nữa mua chỗ này xuống đây, nhiều khi tới đây là chịu không nổi, cắt lỗ hết rồi, mất 30%. Ai mà margin là chỉ có chết thôi, là đoạn này là khó hết rồi, đợi đến đây thôi là TB, đúng không? Nhưng mà mình nói ví dụ nếu mà mua ở chỗ cái đoạn đỉnh này đi, được bao nhiêu người gồng tới khi tới đây, nhưng mà lên tới đây rồi thì TB đâu có nhiêu. Nếu mà vốn quá lên đây đi thì cho 50% luôn, gồng mất 4 năm trời để được TB 30%, 40%, liệu có gồng nổi không? Có bao nhiêu người gồng nổi tới 3-4 năm sau, đúng không? Đấy, thì mua cái gì cũng vậy, đừng có nhắm mắt mua rồi nói là nghe người ta khuyên là nên nắm giữ này kia. Tốt nhất là phải mua được giá đẹp cái đã. Mà giá đẹp như thế nào thì phải đi học. Mà học bây giờ là trên YouTube nhiều lắm các bạn, trên YouTube nhiều người có tâm họ dạy lắm, chứ không có nhất thiết là phải đi đóng tiền học phí đâu. Nhiều người cứ nói là đóng tiền học phí để cho nó có tính trách nhiệm này kia, thật sự ra cũng là để lừa nhau thôi. Bây giờ các thầy truyền cảm hứng, và các thầy dạy đó cứ hay nói cái miệng là nói là thu học phí tượng trưng, chứ thật sự ra mình nói tượng trưng nhưng mà rất là nhiều tiền. Một người thu 10 triệu, 100 người là bao nhiêu tiền, rất là nhiều tiền. Thật sự thậm chí có nhiều thầy giàu từ kiếm tiền dạy thôi, chứ thật sự chay không biết sao. Kêu show tài khoản thì họ lại có nói này nói vào đó, tại sao tôi có show tài khoản cho bạn xem này kia. Đấy, thì nó luôn luôn một cái đồng lẫn quẩn thôi các bạn. Có rất là nhiều người kiếm được nhiều tiền họ im luôn, họ không bao giờ show mặt họ ra, không cần phải đi dạy ai hết, bởi vì họ kiếm được nhiều tiền rồi, không cần phải show. Đi dạy người ta mình lấy họ vài chục triệu đi, họ mất tiền mình nghe chửi, nhưng họ ăn tiền và là cảm ơn vậy thôi, chứ cũng không có gọi là cái gì đó gắn kết sau này nữa. Nên là những người kiếm được tiền từ trade đó, thì họ đã sống kín tiếng hết rồi, chứ họ cũng không cần phải đi show nhiều đâu các bạn. Nhưng cả như mình đây, nếu mà mình chơi được nhiều tiền rồi á, thì mình cũng đang ở đâu đó rồi, chứ mình cũng không có cần nhất thiết là phải ngồi làm kênh video hay làm này kia nữa. Thật ra là mình làm YouTube là để thứ nhất là kết nối để phát triển cái nghề này hơn. Bởi vì các bạn biết là cái nghề forex này ở Việt Nam nó cũng còn rất là nhiều kỳ thị. Nhiều người nghe nói forex là họ sợ, họ nói là lừa đảo, họ nói là bà này bà kia mới mất tiền. Thật sự là những người đó, hầu như những người mất tiền đó hầu như là dính tới những cái forex không đúng, không chính thống, còn là những cái gọi là lừa đảo hết, những cái app ứng dụng không đúng. Rồi thành ra là mình ra đường mình cũng rất là ngại nói một cái nghề tôi làm nghề gì. Đấy, không có nói được, mình cũng rất là ngại nói.
ngay cả những người bạn thân của mình nói nó còn không tin, mà nó nói là cái nghề này là nó như hệ kia, zero sum game. Nhưng thật sự ra luôn, bản chất thị trường tài chính nhiều người nói là zero sum game, nhưng thật sự ra họ không hiểu. Hầu như những người đó không phải dân tài chính, họ không hiểu thị trường tài chính là một bộ phận, là một thị trường nằm trong một cái nền kinh tế. Thị trường tài chính là một bộ phận góp phần rất lớn vào cái việc huy động vốn, thu hút nguồn vốn nhàn rỗi đổ vào thị trường, đổ vào cái nền kinh tế để sao ạ? Để những doanh nghiệp họ lấy đồng vốn đó, họ đi phát triển đầu tư nhà máy thiết bị để họ tạo ra giá trị sản phẩm. Sau đó họ mới xã hội phát triển, dòng tiền phát triển lên thì đồng tiền lại đổ vào chứng khoán lại, đổ vào tài chính lại, thì đó là lợi nhuận của những người đầu tư tài chính. Chứ còn mà ai quan niệm lợi là vào tài chính để lấy tiền của người này người kia thì cái tư duy đó rất là sai. Cứ nói là tiền từ túi này sang túi người kia, những người đó họ không hiểu gì hết đó. Họ không hiểu về tài chính, họ không hiểu về kinh tế, toàn là những người tay ngang thôi. Sao mà họ lại phát một câu như vậy? Thị trường tài chính là nơi huy động tiền vào, là nơi dòng tiền đổ vào đổ ra, cứ đổ vào đổ ra, đi quay là sản xuất lại quay vậy, có lợi nhuận lại quay lại về, là thị trường tài chính. Mình không nói là chứng khoán hay là coin hay là crypto đó, mình chưa nói về vấn đề đó. Những cái mảng đó nó còn có những vấn đề khác. Nhưng mình luôn ở thị trường forex đi, đó là thị trường tiền tệ đi, những người đó là phái sinh hay gì đó mình chưa nói tới. Nhưng mà cái tỷ giá nó phản ánh ở đây, mình luôn nói là thị trường tài chính đi, forex đi, ví dụ vậy. Forex nó có hợp đồng tương lai và hợp đồng theo dạng là gọi là mình nói gọi là spot đi, gọi là tiền trao thật. Có nghĩa là những cái kênh truyền thống như là ngân hàng, các bạn mua đổi ngoại tệ với nhau, đúng không? Thì đó cũng dựa vào tỷ giá, và forex cũng theo tỷ giá. Thì nó có hai dạng biểu đồ, là biểu đồ của phái sinh, là hợp đồng tương lai, và một cái dạng biểu đồ là spot. Nhưng mà hai cái đó luôn luôn tiệm cận nhau, có nghĩa là cung cầu của hai cái đó nó luôn ảnh hưởng với nhau, qua lại, nó có sự liên kết với nhau. Nếu mà những người trade bên future họ đánh thì họ vẫn luôn có một cái tâm thế là họ đi theo thị trường chính thống để họ nuôi theo giá đó, và bên những người mà theo thị trường spot truyền thống thì họ cũng phải tham khảo với những người mà bên người chơi future, bởi vì cái dòng tiền hai bên nó đều cân bằng để cho tỷ giá đó đi đúng con hướng đó. Bởi vậy lý do tại sao mà khi mà forex biến động thì có nghĩa là thị trường tài chính thế giới cũng biến động theo. Như các bạn thấy ở khung đây của Hằng Yên Nhật, nó có những cái đường quét gâu rất là khủng khiếp. Những cái đường quét gâu như thế này ha, đó là những cái đợt mà chính phủ Nhật họ nhúng tay vào để họ điều chỉnh cái tỷ giá của họ. Đấy, không phải tự nhiên mà thị trường phái sinh của forex nó lại đi như vậy đâu. Cả một năm nay là Nhật mất giá, nó là đúng theo nền kinh tế. Và forex nói chung là những người giao dịch forex họ đang góp phần vào việc điều chỉnh tỷ giá theo đúng cái nhu cầu thực tế và cũng như là thị trường cung cầu, và họ ăn lợi nhuận là sao? Mình nói ví dụ đơn giản thôi, một doanh nghiệp họ muốn nhập khẩu hàng hóa thì họ phải mua đô la, đúng không? Thì họ phải dùng tiền nước họ để họ mua đô la rồi lấy tỷ giá. Thì cái sự mà tăng biến động giá đó thì họ phải trả nhiều hay trả ít. Thì cái sự biến động trên lệch đó là những người trader này họ sẽ cũng góp phần là lợi nhuận của họ từ đó mà ra. Chứ không phải là ông A trade thắng, ông B thua, có nghĩa là ông A lấy tiền của ông B. Không phải vậy. Nó không phải là vậy. Hay là trader thua, trader thắng thì trader thắng ăn tiền trader thua. Nó không phải ý nghĩa như vậy. Thị trường rất là lớn, nó không có phải là từ túi sang túi người kia, mà nó là một cái dòng chảy thị trường. Từ một cái nơi có nhiều tiền nó đổ sang một cái nơi đang cần tiền, sau đó tiền lại được tạo ra nhiều hơn, thu hút những dòng tiền khác đổ về cái kênh đó, xong một kênh đó có là nhiều tiền mà nó lại đổ về tài chính lại. Nó cứ xoay vòng như vậy thôi các bạn. Mình phải hiểu đúng bản chất của tài chính. Rồi quay lại nói vấn đề mà tại sao mình làm những cái kênh YouTube của mình ha. Thứ nhất là mình nói là
mình muốn chia sẻ cái nghề này ra để cho mọi người thấy là cái nghề này nó cũng như bạn bè mình thấy mình đang làm rất là nghiêm túc, và cái nghề này nó là cái nghề có thể không phải là một cái nghề gieo sung đêm, và đó là một cái nghề cần chất xám, công sức và có những sự đánh đổi, và nó cũng chả có phải là lấy tiền của ai hết. Rồi để mọi người hiểu hơn về cái nghề của mình làm và mình tự tin hơn khi ra ngoài xã hội. Và đó là pháp lý thì hiện tại Việt Nam mình đang dùng xám, cũng không có sự gọi là chưa có rõ ràng về pháp luật, và thật sự cái này cũng chả phải lừa đảo gì hết. Nếu có chăng là nhà nước chưa có một cái quy định về đóng thuế đối với cái nghề này, như ví dụ các bạn chơi chứng khoán là có thuế, đóng thuế các bạn. Còn bây giờ nếu sau này vài năm nữa mà nhà nước có những cái chính sách thuế đưa ra và áp dụng thuế, ví dụ như ở những nước phát triển thì họ đã có những cái mức thuế đối với những trader rồi, ở Việt Nam thì vẫn chưa có. Cũng như là những cái hỗ trợ hay là chống gian lận hoặc là chống lừa đảo để bảo vệ những người trader này sao, đó là một điều tốt thôi các bạn. Khi họ có luật định rồi, họ có thuế má thì họ sẽ có những cái luật định bảo vệ họ luôn, những cái người trader, đó là điều tốt thôi. Sau này sẽ có những cái điều đó. Bên cả bây giờ crypto mà hôm trước là lại có CZ là lại qua gặp ai đó bên Việt Nam mình á, chính khách Việt Nam mình đó, không biết là như thế nào đấy. Có hay là họ đang thương lượng về chính sách thuế cũng chừng. Và cả bây giờ là Twitter ít, bây giờ là ít, gọi là ít, thì bây giờ chính phủ cũng đang có một cái thông báo rồi là đánh thuế những cái người làm thu nhập từ cái Twitter đấy. Rồi thứ hai, cái mục đích của mình làm YouTube là thật sự ra là những cái kinh nghiệm, những cái hình ảnh của mình làm ra nó cũng là công sức của mình. Vì vậy thì nếu mà nó tạo ra cho mình một cái nguồn thu nhập thụ động từ cái việc mà bật kiếm tiền của YouTube thì đó là một điều tuyệt vời. Mình có thể dùng thu nhập đó để mình làm những chuyện khác bổ ích cho cuộc sống này, cho người khác cũng được, chứ không nhất thiết là mình phải là lãng phí đó, đúng không? Mình có thời gian mà mình cũng nên như là giết thời gian, bởi vì chay full time thì nó cũng khá là nhàm chán. Mình cũng muốn có một cái kỹ năng phát triển video, làm video. Cũng có thể là mình sau này mình phát triển thêm một vài kênh YouTube nữa để ghi lại hình ảnh của con mình, gia đình mình, cái gì đó mình chỉ đi chơi thôi, hay những cái kinh nghiệm sống của mình hay là của người khác lại để cho người khác xem thôi. Rồi người sáng tạo nội dung rồi các bạn, để giết thời gian thôi chứ không có gì hết, chứ không là ngồi một vọc mà lại vào lệnh sai hay là gì đó đấy. Rồi cái thứ ba là để giúp được ai đó thì tốt, còn giúp được kiếm tiền thì tốt, còn không giúp được thì giúp họ đỡ tránh thời mất tiền thì cũng được rồi. Chứ mình thì cũng không có ý định đi dạy học các bạn. Nếu mà trai giỏi thì mình không dạy, thật sự ra lấy từ đồng tiền đó rất là áp lực các bạn. Đi dạy người khác rất áp lực. Mình đã thấy rất là nhiều thầy là bỏ dạy luôn rồi, mặc dù cái thầy đó tự chay và có tiền chứ, nhưng mà họ vẫn muốn có một cái nghiệp đi dạy học thôi. Có thể là mục đích ban đầu của họ là để dạy thôi, không có tư lợi, nhưng mà sau này bắt đầu họ thấy là có những cái bất cập khi mà dạy học, và có những cái anti rồi chửi nhau, có người thương có người ghét, lại là có phức tạp hơn rất là nhiều. Vì vậy thì có những cái đó và kết bạn được với một ai đó có đồng sở thích, đồng đam mê cũng là điều thú vị. Bởi vì là trai ở nhà nó buồn các bạn, không có ai nói chuyện đó, chỉ có lòng vòng việc đó thôi. Hồi xưa mình uống nước khác, rồi mình uống nước một cái. Nó bây giờ cũng hơi khô. Hồi xưa mình nghĩ ngân hàng là để có một cái tự do làm việc, nhưng mà khi đúng là tự do rồi thấy nhàm chán các bạn. Hay là nhiều khi không có tiền, trai không có tiền. Hồi xưa làm ngân hàng tiền nhiều lắm. Hay là giờ trai không có tiền, ít tiền quá nên là cuộc sống thấy nhàm chán luôn. Mình cũng vừa đọc một cái bài của một cái bạn nữ trong nhóm trading này. Bạn nói là bạn cũng là ngân hàng giống mình, xong rồi thời gian đầu thấy rất là chill. Đúng, mình cũng thấy rất là chill, đi mình tập gym rồi, thể thao, đi thiền, đủ thứ hết, chill lắm, đọc sách nữa. Cái thời gian sau cái đầu mình thấy bị hụt, chắc là do thiếu tiền nên là cảm giác là nó hơi hụt hẫng.
Gia đình thì nó cũng bên nhau nhiều hơn, có thời gian bên nhau nhiều hơn, nhưng mà thật sự đó là gọi là chi tiêu gia đình đó, nó cũng giảm đi rất là nhiều so với hồi xưa làm ngân hàng. Xưa làm ngân hàng ăn xài phủ phê luôn các bạn, không có quan tâm nhiều đâu. Còn bây giờ là cũng hơi tiết kiệm, rồi cái gì xài xài, cái gì không xài thôi, để tập trung để tiền đó mà duy trì cuộc sống và luyện nghề trading này, chứ cũng không có dám bung quá mạnh. Mặc dù là mình có những cái nguồn thu khác, chứ nên là mình có thể chơi full time, chứ hồi đó là lấy từ cái nguồn thu từ full time ra trading đó để mà nuôi sống gia đình đó thì chưa có, chăng là chủ yếu là để đóng tiền học cho con là vui lắm rồi các bạn. Như tháng rồi đó là đóng tiền học cho con là được đấy là như vậy. Nên là mình nghĩ là cái nghề của mình nó cũng vẫn cần thêm khoảng qua năm sau thì nó mới gọi là có một nguồn thu nhập tương xứng với lại cái khoảng thời gian mình làm ngân hàng. Lúc đó thì cuộc sống nó sẽ thoải mái hơn. Tuy nhiên thì cái gì cũng có cái giá của nó. Thời gian đầu lúc nào cũng chiêu, nhưng thời gian sau bắt đầu sẽ chán các bạn. Lúc nào cũng vậy, khi mình đạt được mục tiêu á, thì nó chiêu, nhưng mà khi đạt xong rồi mà không có mục tiêu mới á, thì lại chán. Nhiều khi sau đó là có những mục tiêu khác thì sao, cũng không chừng được, nó vô chừng các bạn. Rồi để mình thấy có một số bạn cũng đang thắc mắc là ngay cả mình nha, mình cũng đã vào những cái group mà tín hiệu luôn. Chắc cũng có nhiều bạn đang thắc mắc về những cái vấn đề là có rất là nhiều người mời gọi vào những cái nhóm tín hiệu, bởi vì họ nói là bạn không có thời gian, không có khả năng trade thì vào nhóm tín hiệu chúng tôi sẽ hỗ trợ các bạn kiếm tiền làm giàu gì đấy. Cái này thì cảm nhận của mình thôi nha, mình đã từng vào những nhóm coi, nhóm forex, thì mình thấy là không có nhóm nào nó bền hết, không, chỉ có vài nhóm thôi, nhưng mà nó cũng gọi là hoạt động lay lách thôi. Có những nhóm coi lúc đầu bia gầm gộ lắm, kiếm được tiền, xong rồi vài tháng sau là lại không có tiền, bắt đầu là ngay cả là xóa nhóm luôn các bạn, đóng tiền luôn rồi nha, đóng cho họ một 200 đô vô luôn á, rồi họ xóa nhóm luôn. Vì vậy là nó cũng có bất cập. Mà các bạn cứ thử nghĩ, nếu mà những người đó họ trade, họ có thể cho những lệnh ngon như vậy thì họ tự kiếm đi, mắc gì phải đi share lệnh làm gì, share lệnh để ăn tiền hoa hồng ăn tiền hoa hồng bao nhiêu, mà lỡ là cái người chơi họ mất tiền, họ lại chửi mình, đúng không, họ lại chửi những người cho kèo đi, vậy thì mất thời gian không. Vì vậy thì cái nguồn thu của họ là từ thu phí và thu hoa hồng thôi, chứ họ họ chơi giỏi không mà chưa biết được. Cái cả mình biết có một vài anh đó là có thể kẹp, nhưng mà họ yêu cầu tài khoản tối thiểu phải là 10.000 đô, họ sẽ kèm mình luôn, gọi là cam kết có lợi nhuận, rồi họ sẽ ăn hoa hồng tài khoản mình, chứ họ sẽ không có bấm tín hiệu qua xong rồi kêu mình tự vào lệnh đó các bạn. Bởi vì cái việc cho các bạn một entry, một cái TB, một top loss đó, nhưng mà cho một cái lệnh đó ra thì 100 người đó, thì chỉ có 1 người 2 người là có lời thôi, còn lại là lỗ thôi. Không biết tại sao, có thể là chốt non, hoặc là lỡ đặt lệnh sai, hay là top loss, hay là có thể là họ không có vào lệnh, hoặc là cái lệnh ăn thì họ lại không vô, cái lệnh thua thì họ lại vô đấy. Thành ra là họ sẽ không có lợi nhuận ngon được, chưa kể là bị chảy kèo, hụt kèo nữa, có rất là nhiều cái. Vì vậy thì nếu mà ai đó không có thời gian để trade, không có thời gian để theo thị trường, không có thời gian để nghiên cứu kiến thức, thì tốt nhất là không nên trade, không nên tham gia thị trường chính luôn. Bởi vì tiền mà mình đi cho người khác điều khiển của mình đó, tiền của mình để cho người khác điều khiển đó, thì nó không hay. Chẳng thà mà nó không có thời gian luôn, mà không thể có tố chất trong tài chính đó, thì không nên tham gia thị trường tài chính luôn. Nên đi làm đầu tư kinh doanh truyền thống, hoặc là phát triển một cái kinh doanh nào đó mà mình có sở trường. Ít ra các bạn bỏ 100-200 triệu vào đầu tư làm ăn, mất tiền thì các bạn cũng có đủ một cái kinh nghiệm cho cái ngành đó. Ít ra các bạn hiểu các bạn thất bại ở đâu, các bạn hiểu là các bạn có thể đứng dậy lại từ
cái sự nghiệp đó là từ đầu. Ví dụ như là các bạn kinh doanh online các bạn thất bại, nhưng ít ra các bạn biết được là tại sao thất bại, các bạn học thêm hay gì đó, hoặc là các bạn phát triển một cái cửa kính hay là cửa nhôm, làm cửa nhôm bán cho người ta, thì ít ra các bạn cũng biết được kỹ thuật làm cửa nhôm, hiểu được tại sao mình thất bại, và có thể nếu mà làm lại được thì các bạn cũng biết là nên tránh như thế nào. Còn tài chính này mà các bạn cứ tham gia vào những nhóm đó thì khó lắm, cực kỳ khó. Còn nếu mà không tham gia được, không có hay chay được, tự chay được thì thôi, tốt nhất là đi kinh doanh cái mảng khác, nó có lợi cho các bạn hơn trong những năm tiếp theo, tốt hơn nhiều hơn là mua một cổ phiếu xong rồi lỗ rồi lại nói là chắc tôi là một người hâu dài hạn 10 năm, và lúc đó là lại toan các bạn, rất là khó khăn. Chưa kể là mình có thể trụ được không, mà hầu như những người mà muốn kiếm thu nhập thêm là gọi là hay bị vấn đề tài chính yếu, có nghĩa là họ không, có nghĩa là họ chưa đủ thu nhập để duy trì cuộc sống, hoặc là như thế nào đó, thì họ mới tìm bám víu vào một cái nghề mới để họ kiếm thêm thu nhập. Có nghĩa là họ không có nhiều tiền để trữ để họ kinh doanh, thì họ là dính vào một cái dòng xoáy gọi là không quản lý được tiền của mình luôn. Có nghĩa là không thể gồng được nhiều năm, gồng 1-2 tháng là chịu không nổi, là phải out rồi. Đấy, thì cái tâm lý và cái chuẩn bị vốn của mình nó bị yếu chỗ đó. Và chưa kể là những người mà làm công ăn lương ấy, hôm nay mà vô lệnh mà thua là ngày mai đi làm thấy buồn là hết năng lực làm luôn, hết năng lực làm luôn. Đấy, nó cũng có một cái vấn đề đó nữa, nên là có những nguồn thu nhập thụ động, có những cái nguồn khoản khác, chúng ta sẽ an tâm hơn, có thể chúng ta sẽ gồng lệnh tốt hơn, là như vậy. Ok, thì hôm nay thì mình nói cũng hơi nhiều rồi ha, hôm nay tâm sự tới đây thôi. Thì sắp tới thì có thời gian mình sẽ tâm sự thêm ha, về trading thì hôm nay mình không có trade, bởi vì là mình thấy không có kèo nào đi vô hết, nên là mình không có vào. Mình coi con Australia như thế nào. Australia này nó vẫn chưa chạm cái stop loss của mình ha. Stop loss này là cái stop loss mõm của mình thôi, mà stop loss này là 25 pip 24 pip vẫn chưa chạm các bạn. Không biết là nó có chạm hay không, mình đang chơi mõm thôi. Mình vẫn thích ở đây hơn, mình vẫn muốn có lệnh ở đâu đây nè, là ở MA21, MA21 GU thì mình cũng không có lệnh vào, đi rất là ghê ha các bạn ha. Con này đi chắc 3-4G đó. Rồi, như vậy đi. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.